đây là một màn mẹ nhổ lông mũi. Cắt lông mũi. Cắt lông mũi. Cắt lông mũi. Đây xin giới thiệu một lông mũi rất là dài. Anh ấy kiểu anh ấy nhằn nhằn này đấy, chuẩn luôn. Nhìn giống con ấy sở thú á. Bé ơi. Ôi sao ông ấy. Ôi trời. Anh đi. Sao? Chưa dùng. Thì khi nó em bảo hì mới được hì chứ. Bài ai phết nhỉ? Mũi không vào được. Nhưng anh thích cái lời của đứa gái hát hơn. À, bên này. Cái đoạn này thằng ấy hát phiêu. Tình chưa? Rồi thì đi. Hoàn thành. À, cắt lông mũi trở nên đẹp trai rồi. Đâu, sao đẹp trai mấy chân kính nhỉ? Cười.